Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay công ty cổ phần Phú Thành chúng tôi xin giới thiệu tới khách hàng dòng máy cắt hai đầu 08M Max chính hãng Aluma cao cấp mới nhất tháng 9 năm 2018. Nhìn tổng quan bên ngoài, máy được cấu tạo rất chắc chắn. Toàn bộ phần vỏ máy được sơn 2 lớp. Đối với dòng máy cắt 08 Aluma này có rất nhiều cải tiến so với những dòng máy thế hệ cũ. Có tính ưu việt về khung sườn kết cấu thân bệ máy để đảm bảo quá trình vận hành sản xuất máy được tốt nhất. Máy được tích hợp hai góc quay 45 và 90 độ. Máy có chiều dài khoảng 5m1, cao khoảng 2m, rộng 1m4. Mũ chụp lên xuống, khung sườn sắt xe, ray trục 400 đặt sát với thân máy, được kê bằng khối thép dày rất chắc chắn. Máy cắt 08 Aluma sử dụng lưỡi cắt 450 công nghệ Nhật Bản. Motor một đầu máy là 2,2 kW, tổng hai đầu máy là 4,4 kW. Máy được chuyển góc hoàn toàn tự động bằng piston thông qua bánh răng để tăng độ chính xác đến tuyệt đối trong quá trình sử dụng ổn định và lâu dài, không như một số dòng máy cắt thông thường khác. Phần bệ máy được thiết kế bằng hộp sắt dày, mang đến sự chắc chắn để máy chịu được trọng lực của hai đầu máy. Đây là hai đầu máy thứ nhất và đầu máy thứ hai. Hai đầu máy được thiết kế máng trượt, piston đẩy lưỡi và piston kẹp nhôm, giúp cho việc cắt nhôm được chính xác nhất. Đây là bảng điều khiển của máy. Bảng điều khiển của máy thì được thiết kế chống liệt và đèn báo, giúp anh em dễ dàng vận hành máy. Sau đây tôi xin giới thiệu về tủ điện của máy. Tủ điện của máy thì được thiết kế hai ngăn. Phần trên là hệ thống điện và phần dưới là hệ thống hơi. Hệ thống điện của máy là của hãng Chin, 100% là dây đồng. Được thiết kế cục chống đảo pha để tránh trường hợp lưỡi cắt bị quay ngược ảnh hưởng đến lưỡi trong quá trình cắt phôi. Anh em có nhu cầu thì liên hệ theo số điện thoại 0986 158 886 hoặc 0981 38 3813 để được tư vấn và mua với giá hợp lý nhất. Xin cảm ơn.